tiền ăn nha, ăn đi hoài á hử. Này con ốc này, cái con ốc nhỏ này. Cái thuốc con nãy con sao ăn này, con sống ăn này. Lặng không hả? Bóp không? Thử. Bóp không? Nằm đâu? Con gì? Con đây nè, trên đây hả? Cái trời nhà nó bốc lâu. Chỗ này, tại cái phân 20 15 ó ở được á, chạy tới ngay cái chỗ bỏ lên trời á.
la giải đồng không vậy? Thì cho sẵn hai người dục cho nó máu. Má 10 vào đây là đủ bạn đó. Cái này nó bán 1 triệu mốt khoảng 2 triệu. Vậy có đưa tờ tờ giấy ra còn phải chỉ có đưa giấy nữa cho. Chắc có giấy thì không có. Ở trên kia nó bán cái 950 à. Lấy lăng Làm gì? đáp á. À đáp anh. Tướng lạnh xong. Má 2 bao đáp á trời à. 10 bao bao xanh này. Thanh long mà giải cái đây chín lại trái sao? Hả? Thanh long mà giải trái con nữa chứ lại trái nữa. Kép mà lại. Kép mà trái chín đi. Nhỏ mà. Mấy nửa kia nước nhỏ. Trộn ai. Thế mình giải này trái con rồi trái lớn giải chín lại. Giải cái này không. Vậy lại cái bây giờ má anh em đây nó có lăng mà bỏ xuống mà. Còn bao đây, còn bao bỏ bên kia. Em làm có hết luôn mà. Bỏ lăng thôi, bỏ bọc lăng luôn. Xuống rồi. Bây giờ bỏ 15 xuống luôn mà. Không có hết rồi, không có nửa đá mà. Sao cũng không ăn. Đại đông tới tôi tính tiền sống mặt luôn. Dưới đây trùng cô đảo hả? Bỏ mới lăng. Bỏ lăng cái này. Để cái này bỏ lăng dưới. Đứa trùng cu đáo sao sao á? Sao? Sao á? Đảo không làm tay vậy chứ. Trái đồ lớn đâu. Thằng lớn chứ, nó lớn gì sao? Nó nhờ tay nổi cái tay nó chín ra tích hết trái hết phân rồi á. Lớn kịch lên lớn đó. Nó mệt à, Sao bay ra ngoài đụng Nặng gì không? nó nặng. Ơi. Lần này tính 200 mấy à? Hai đâu. đó, 200 mấy là tính tiền thiếu á. Hơn là 200. Bao trước không? À, thiếu cái gì? Con giải liền thôi. Có không? Xe nó còn kỹ mà đưa. Khúc sỏi rồi này. Không được test. Coi trong tờ đó có tờ giấy không? Không. Cả một xe này có gì mà tiền không á. Đi đà, đi tay. Dắt. Ok. 30 bao đây này. Phân đáp 2 bao, chi 10 bao, lăng 10 bao. Lăng đen là 10 bao. Còn chạy nó đâu lấy nậu ông nuôi vô gấp nậu tới ra. Đủ xe bị dứt không? Này nó tính chuyện mốt. Có xe bị chụp điện đó. Mốt Đá đó à? Để đi. Má làm cái tiền cái thầu ăn không? Làm tơ mơ thầu ăn hết.
xuống đây. Rồi lên chiếc quần à. Hư. Đây nhiều quá nuôi không nổi, phải chuyển bớt đây cả nhà. Cái nào nhỏ bỏ, cái nào lớn lấy à. Nhiều quá nuôi không nổi, để rồi trung bình 15, 17 trái một cây. Chữ lịch từ nó vô mắt hả? Chụp vô mắt luôn nè. Cho ông nội mày ơi. Ông nội mày chữ. Này, cho nè. Nếu mà làm nè, cậu làm với nội nha nè, biết bớt nè, nhiều quá nè, một cây một tàu chỉ để một trái thôi. Nhiều nó nuôi không nổi, đẹp ta không có mua. Trung bình là 7 lạng, 5 lạng ta mới mua lận. Trồng hết này. Cái hùng này à. Ông bà đi xem pha ướt cái vợ. Dân xé ăn chưa? Ăn sáng chưa hả? Dân xé nha. Nội là ướt luôn. Đâu chưa hả? Chưa ở đó không chịu. Ướt.
ướt luôn đó đó chưa chưa vô ngay giờ sắp ăn ngay giờ sắp ăn đi nè hai chục đủ đi đó này để dặn được không dặn này. Kéo lại em ấy đi lên đi rồi ta hái mà nó lấy rồi nó lấy lấy nó ăn nó chưa rất say quá trời luôn. ăn cay không ấy Chết chà, cay. Ớt kim chỉ này chứ nhỏ nhỏ mà sai ghê. ăn chi mặt cây chết cha mày đây chưa tưởng chưa tưởng chưa chắc Qua xịt cái đây có chút trong đây không trời? rồi vô chịt làm tới đó thôi đừng Bà bắt gớm rồi. Giờ đi vô đi, vô đi. Vô con. Rồi, về ăn sáng. chẳng làm đi được khét nước ăn cay Ớt cay á. Ra. Cái gì nhìn đó nha. Nè ăn chuối nè, ăn chuối. Nè cho con nè. nấu Đấy. Nè.
rồi. Con chuối rồi. Ăn qua bỏ lên bỏ xuống. Thật đứng lên chứ thằng ngầu mà hỡi lớn vậy, đứng lên đây nấu coi ấy. Chân này, đứng lên này. Hai đàn cũng thịt đuôi. Rồi cái lá nó chi con cậu đi ra đây con, ngầu này. Sữa là không ăn mà uống sữa là không lớn không? Ăn cái nấu giờ thì nó uống sữa mà hả?